Chào mừng bạn đến với Vietnam's Global Storyteller, Connecting Cultures and Opportunities. Mình là Phương Duyên, người kể chuyện Việt Nam và thế giới. Và đây là những gì bạn cần chuẩn bị để đưa sự kiện của mình vươn tầm quốc tế. Nếu như bạn đang nghĩ rằng chủ đề hôm nay chỉ phù hợp cho những ai làm event, thì mình xin khẳng định rằng tất cả chúng ta, dù là doanh nhân, nhà lãnh đạo, người đi làm hay học sinh, sinh viên, thì cũng nên biết về những điều này để chuẩn bị cho những kế hoạch global vươn mình ra thế giới. Vậy tại sao bạn lại cần biết về tổ chức sự kiện? Duyên chắc chắn bạn đã từng lên kế hoạch tổ chức cho những sự kiện cá nhân của mình như tiệc sinh nhật, lễ cưới, tiệc báo hỷ hay những sự kiện của công ty như team building, tiệc tất niên, lễ kỷ niệm. Mỗi sự kiện khác nhau sẽ có những mục đích và yêu cầu khác nhau, nhưng chung quy đó là những hoạt động mà bạn kết nối và tương tác với một nhóm đối tượng vì một mục đích chung. Việc hiểu và biết về tổ chức sự kiện sẽ giúp bạn làm chủ cho những hoạt động quan trọng của cuộc đời mình. Nhưng ngày nay không dừng ở đó, tổ chức sự kiện đã trở thành một trong những bộ kỹ năng quan trọng trong hành trang sự nghiệp của bạn. Việc có tư duy về tổ chức sự kiện không chỉ giúp bạn nâng cao hiệu quả công việc mà còn cải thiện chất lượng cuộc sống. Duyên cảm thấy mình khá may mắn vì đã bắt đầu hành trình sự nghiệp của mình với công việc tổ chức sự kiện, để từ đó mình gần như lĩnh hội được những tư duy và kỹ năng cần có ở nhiều vai trò khác nhau. Một trong những kỹ năng quan trọng mà mình đã học được đó là kỹ năng tổ chức và quản lý thời gian. Duyên chắc chắn rằng bạn cũng đang gặp bối rối trong việc cân bằng thời gian cho những dự án, hoạt động và mục đích khác nhau trong cuộc sống của mình. Việc có tư duy về tổ chức sự kiện sẽ giúp bạn học được cách lập kế hoạch chi tiết, sắp xếp công việc một cách hiệu quả và xử lý nhiều đầu việc cùng lúc mà không bị quá tải. Đó là kỹ năng quan trọng không chỉ trong sự kiện mà còn trong công việc và cuộc sống thường ngày. Có một điều giúp mình rất nhiều trong quá trình giao lưu và kết nối với các đối tác quốc tế, đó là tư duy chiến lược và kết nối. Sự kiện không chỉ là các hoạt động diễn ra trong một khoảng thời gian hay chỉ là một buổi họp mặt, mà là cách bạn xây dựng thương hiệu, kết nối với cộng đồng và tạo ra những cơ hội mới. Khi bạn biết về tổ chức sự kiện, bạn cũng sẽ biết cách tạo ảnh hưởng lên người khác và mở rộng mạng lưới quan hệ của mình. Hơn hết, trong cuộc sống sẽ không thiếu những lần mà bạn phải đối mặt với những tình huống phải thương lượng và thuyết phục người khác, có phải không? Vậy thì tư duy thương lượng và thuyết phục chính là điều bạn sẽ học được trong công việc tổ chức sự kiện. Một sự kiện thành công đòi hỏi bạn phải làm việc với rất nhiều bên liên quan, từ đối tác, khách hàng, nhà tài trợ, diễn giả cho đến đội ngũ vận hành. Khi có tư duy về tổ chức sự kiện, bạn sẽ nâng cao được kỹ năng giao tiếp, thương lượng và thuyết phục người khác. Đó là kỹ năng vô cùng quan trọng trong bất kỳ ngành nghề nào. Bên cạnh đó, sự kiện luôn đi kèm với những tình huống bất ngờ. Khi làm quen với tổ chức sự kiện, bạn sẽ học được cách ứng biến linh hoạt, xử lý khủng hoảng và luôn tìm ra giải pháp cho những tình huống khó khăn. Đây là tư duy sáng tạo và giải quyết vấn đề rất cần thiết trong những môi trường làm việc đầy biến động như hiện nay. Vậy, việc hiểu rõ cách vận hành một sự kiện chuyên nghiệp, bạn không chỉ tham gia sự kiện với tư cách khách mời mà còn hiểu được quy trình vận hành phía sau. Điều này sẽ giúp bạn đánh giá đúng giá trị của từng sự kiện, từ đó áp dụng tư duy tổ chức vào trong công việc của mình, dù là phát triển doanh nghiệp, xây dựng thương hiệu cá nhân hay là kết nối các cơ hội quốc tế. Đến đây thì các bạn đã thấy được những giá trị lợi ích mà tư duy tổ chức sự kiện có thể mang đến cho bạn. Nhưng có những điều còn giá trị hơn cả những kỹ năng và tư duy, đó là tiềm năng kinh tế mà ngành tổ chức sự kiện có thể mang đến cho một nền kinh tế và quốc gia. Các sự kiện không chỉ là những hoạt động đơn lẻ mà còn đóng vai trò vô cùng quan trọng trong việc kết nối văn hóa, thúc đẩy ngoại giao và phát triển kinh doanh. Một vài dẫn chứng và số liệu cho thấy sự kiện văn hóa là cầu nối cho các nền văn hóa và động lực phát triển kinh tế. Theo Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD, các lĩnh vực văn hóa sáng tạo không chỉ tạo ra việc làm và thu nhập đáng kể mà còn thúc đẩy đổi mới và tăng trưởng trong những lĩnh vực khác như du lịch. Tại Hoa Kỳ, các hoạt động kinh tế từ nghệ thuật và văn hóa đã tăng trưởng 4,8% trong năm 2022, đóng góp 4,3% vào GDP quốc gia, tương đương 1,1 nghìn tỷ đô la. Sự kiện ngoại giao là công cụ quan trọng trong quan hệ quốc tế.
Một nghiên cứu từ Dartmouth College cho thấy các chuyến thăm ngoại giao chính thức có thể tăng mức độ ủng hộ của công chúng đối với lãnh đạo nước ngoài lên 2,3 điểm phần trăm, với hiệu ứng kéo dài 2,5 tuần, đặc biệt khi truyền thông đưa tin rộng rãi. Các sự kiện ngoại giao như hội nghị thượng đỉnh, diễn đàn quốc tế giúp thúc đẩy đối thoại, giải quyết xung đột, xây dựng quan hệ hợp tác giữa các quốc gia. Sự kiện kinh doanh là động lực để tăng trưởng kinh tế toàn cầu. Theo Hội đồng ngành sự kiện EIC, ngành sự kiện kinh doanh toàn cầu ước tính đạt 1,6 nghìn tỷ đô la, đóng góp vào GDP toàn cầu lớn hơn một số nền kinh tế khác. Một nghiên cứu khác từ PCMA chỉ ra rằng sự kiện kinh doanh toàn cầu hỗ trợ tổng cộng 2,8 nghìn tỷ đô la doanh thu kinh doanh và 27,5 triệu việc làm. Điều đó cho thấy tác động kinh tế rất lớn của ngành này. Đồng thời, sự kiện kinh doanh còn là động lực để thúc đẩy đổi mới và hợp tác. Các hội nghị và triển lãm quốc tế tạo điều kiện để chia sẻ kiến thức, thúc đẩy đổi mới và thiết lập quan hệ đối tác kinh doanh mới. Vậy nếu bạn đã sẵn sàng để bước ra thế giới thông qua việc tổ chức các sự kiện quốc tế thì đây là những yếu tố để tạo nên một sự kiện quốc tế thành công. Hãy bắt đầu bằng việc xác định tầm nhìn chiến lược và mục tiêu rõ ràng. Kể câu chuyện để xây dựng yếu tố why, tại sao của sự kiện. Một sự kiện quốc tế thường mang tầm vóc rất lớn. Việc bạn truyền tải được câu chuyện, lý do bắt đầu sẽ giúp cho người tham dự được truyền cảm hứng và cảm nhận được những ý nghĩa sâu sắc của sự kiện. Hội nghị thượng đỉnh Mỹ-Triều Tiên diễn ra tại Hà Nội năm 2019. Việt Nam đã tận dụng cơ hội này để kể một câu chuyện về một quốc gia yêu chuộng hòa bình, từ đó khẳng định vai trò trong quan hệ ngoại giao quốc tế. Hay sự kiện APEC 2017 diễn ra tại Đà Nẵng không chỉ là một hội nghị quốc tế mà còn được lồng ghép với hình ảnh Việt Nam giàu thân thiện nhiều bản sắc thông qua những màn trình diễn về văn hóa hay thuật truyền thống độc đáo. Một yếu tố làm nên thành công của một sự kiện quốc tế đó là chủ đề sự kiện hấp dẫn, là câu chuyện để kết nối cảm xúc. Chủ đề sự kiện không nên là những thông tin khô khan mà nên được xây dựng dựa trên yếu tố cảm xúc, con người và giá trị mang lại. Hãy bắt đầu bằng những câu hỏi lớn như là: tại sao chúng ta phải tổ chức sự kiện này? Những giá trị gì mà sự kiện này có thể mang lại? Hãy đưa vào đó những câu chuyện cá nhân liên quan đến chủ đề của chương trình để giúp cho người tham dự cảm thấy họ là một phần của hành trình này. Đây là điều bạn dễ dàng nhận thấy ở những sự kiện như TechTalks Global. Họ luôn bắt đầu bằng một câu chuyện truyền cảm hứng, giúp cho chủ đề sự kiện trở nên gần gũi và dễ nhớ hơn. Đối tượng tham dự là yếu tố thứ ba quan trọng trong tư duy tổ chức sự kiện quốc tế. Một sự kiện quốc tế thành công không chỉ cần một số lượng tham dự lớn mà quan trọng hơn là đối tượng tham gia. Bạn cần phải xác định các key stakeholder liên quan đến chương trình. Họ có thể là lãnh đạo doanh nghiệp, quan chức chính phủ, chuyên gia đầu ngành hay là nhà tài trợ phù hợp với lại chủ đề sự kiện. Và những nhân vật quan trọng lại càng cần có điều đặc biệt dành cho họ. Hãy kể những câu chuyện để tôn vinh nhân vật quan trọng của bạn. Khi giới thiệu diễn giả, thay vì chỉ giới thiệu danh hiệu, hãy kể lại một khoảnh khắc đáng nhớ trong hành trình sự nghiệp của họ có liên quan đến chủ đề sự kiện. Từ đó giúp cho khách mời có thể chia sẻ câu chuyện thực tế, kết nối với khách tham dự một cách có cảm xúc hơn. Đây là điều bạn dễ dàng nhận thấy ở những chương trình lễ trao giải. Họ luôn có phần kể lại hành trình của những người đoạt giải, giúp cho việc tôn vinh thành tựu một cách khéo léo hơn. Và đừng quên, cách chọn địa điểm tổ chức là một nghệ thuật kể chuyện làm sống dậy không gian sự kiện. Địa điểm tổ chức không chỉ là nơi diễn ra sự kiện mà nó còn có thể giúp kể một câu chuyện thú vị về văn hóa và lịch sử. Việc lựa chọn địa điểm có ý nghĩa đặc biệt hoặc có thể kết hợp trải nghiệm văn hóa độc đáo, giúp cho việc dẫn dắt người tham dự bằng một câu chuyện thú vị để địa danh kết hợp với việc trải nghiệm văn hóa tại chỗ. Điển hình, thông qua chuyến thăm chính thức của Thủ tướng Singapore và phu nhân đến với Việt Nam thông qua lời mời của Tổng Bí thư Tô Lâm, phu nhân Ngô Phương Ly đã đón tiếp phu nhân Thủ tướng Singapore trong khuôn viên phủ chủ tịch với những thiết kế mang đậm nét văn hóa Việt Nam cùng với những hoạt động dân gian như thưởng thức trà bánh, xem biểu diễn múa rối nước, tặng áo dài. Đó chính là những nét tinh tế tạo nên câu chuyện sự kiện của bạn, giúp cho người tham dự không những cảm thấy được tôn trọng mà còn cảm nhận được văn hóa qua từng hoạt động. Một điều không thể thiếu để làm nên một sự kiện thành công đó là một chiến lược truyền thông mạnh mẽ. Làm thế nào để kể được một câu chuyện lan tỏa? Giữa muôn vàn nội dung trên các kênh truyền thông hiện nay như mạng xã hội, báo chí, email
thì đâu mới là nội dung thu hút được bạn? Đó có phải là một câu chuyện có cảm xúc, hay là những hình ảnh, video bắt mắt? Một sự kiện thành công cần có một câu chuyện hấp dẫn để truyền thông dễ dàng lan tỏa. Hãy bắt đầu bằng việc xây dựng một tinh thần xuyên suốt để định hình thông điệp sự kiện của bạn, và xây dựng một chuỗi giá trị để củng cố thêm sự mạnh mẽ cho thông điệp sự kiện của bạn. Vậy làm sao để sự kiện của bạn được lan tỏa mạnh mẽ? Đây là điều Duy sẽ chia sẻ trong video tiếp theo. Còn bây giờ, hãy chia sẻ với Duy những điều mà bạn muốn biết thêm về tổ chức sự kiện trong phần bình luận nhé. Và đừng quên theo dõi kênh để cùng mình khám phá thêm những câu chuyện thú vị. Và mình là Phương Duy, người đầu tiên cùng bạn mở ra góc nhìn về văn hóa và cơ hội.